Tầng 13 không tồn tại phần 2. Người phụ nữ mặc áo trắng trong gương, sự yên tĩnh đôi khi còn đáng sợ hơn cả tiếng gào thét. Sau đêm kinh hoàng trên tầng 13, khi chiếc đồng hồ quả quyết vỡ tan và linh hồn Hương dường như đã tìm được lối thoát, chung cư Minh Tâm khoác lên mình một vẻ bình lặng đến lạ thường. Thang máy không còn tự ý hoạt động lúc nửa đêm. Tiếng khóc ai oán trong ống thông gió cũng im bặt. Mọi thứ trở về với vẻ cũ kỹ, trầm mặc vốn có của nó. Nhưng đối với tôi, Nam, người đã bước chân vào tầng không tồn tại đó, sự yên tĩnh này lại như một lớp băng mỏng che đầy vực thẳm đen ngòm bên dưới. Nó gợn lên một nỗi bất an mơ hồ, rằng cơn ác mộng vẫn chưa thực sự kết thúc. Đã gần 1 tháng trôi qua. 1 tháng cố gắng sống như bình thường. Ban ngày, tôi vùi đầu vào công việc dịch thuật tự do, ép mình tập trung vào những con chữ vô hồn trên màn hình máy tính. Tôi dọn dẹp lại căn hộ 1405, cố gắng xóa đi mọi dấu vết của nỗi sợ hãi. Tôi thậm chí đã thay một tấm gương mới tinh trong phòng tắm, vứt bỏ những mảnh vỡ của chiếc gương cũ như vứt bỏ một phần ký ức đen tối. Nhưng bóng ma không chỉ tồn tại trong những vật thể. Nó tồn tại trong tâm trí. Hương có thể đã siêu thoát, linh hồn cô ấy có thể đã thanh thản. Nhưng ký ức về cô ấy, và quan trọng hơn, ký ức về lỗi lầm của tôi, thì không. Chúng như những hạt mầm độc, âm thầm nảy nở trong những góc khuất tăm tối nhất của tâm hồn tôi, đặc biệt là khi màn đêm buông xuống. Giấc ngủ trở thành một cuộc tra tấn. Những mảnh vỡ hồi ức, tưởng đã bị lớp bụi thời gian phủ mờ, cứ thế thay nhau ùa về, sắc nét đến đau đớn. Tôi nhớ như in cái mùa hè oi ả năm tôi 11 tuổi, ở khu tập thể cũ kỹ, tường vôi vàng ố và hành lang luôn nồng mùi ẩm mốc. Lũ trẻ chúng tôi, đen nhẽm và hiếu động, thường tụ tập chơi trốn tìm ở khoảng sân phía sau dãy nhà kho bỏ hoang, đời những đống gạch vụn và thùng phi rỉ sét chất đống. Hôm đó, tôi là người đi tìm. Tôi nhớ mình đã nhắm mắt, úp mặt vào bức tường thô đáp, tiếng đếm E5 10 15 20. Vang vọng trong không gian tĩnh lặng của buổi chiều tà. Tôi lùng sục khắp nơi, tìm thấy từng đứa một đang nấp sau những bụi cây ôm tùm hay trong những góc tối. Thằng Tuấn Mập, còn bé Nga súng răng, thằng Sơn Còi, tất cả đều bị tôi tìm ra trong tiếng cười nói ầm ĩ, chỉ trừ Hương. Con bé luôn lặng lẽ, giỏi ẩn mình. Trời bắt đầu nhá nhem tối, muỗi bắt đầu vo ve. Bụng tôi réo lên vì đói. Mấy đứa bạn cũng sốt ruột muốn về ăn cơm. Thôi kệ nó đi, chắc nó về rồi, để thằng Tuấn nói. Tôi lưỡng lự một chút, nhìn quanh khoảng sân đang chìm dần vào bóng tối, rồi cũng gật đầu. Chúng tôi kéo nhau về, bỏ lại trò chơi dở dang và quên bản mất cô bạn nhỏ vẫn đang kiên nhẫn đợi được tìm thấy. Mãi đến khuya, khi tôi đang ngồi xem tivi cùng bố mẹ, thì nghe tiếng bố Hương gọi tên con bé đầy lo lắng ngoài hành lang. Ông ấy đi tìm khắp nơi. Cuối cùng, ông tìm thấy Hương đang ngồi co ro một mình sau mấy thùng phi cũ kỹ ở sân kho, người run lên vì lạnh và sợ hãi. Đôi mắt con bé sưng húp, đỏ hoe vì khóc quá nhiều. Khi bố Hương bế con bé đi ngang qua cửa nhà tôi, Hương nhìn tôi. Ánh mắt đó đầy trách móc, tổn thương và cả sự sợ hãi bị bỏ rơi. Sao anh lại bỏ em lại một mình? Ở đó tối lắm. Em sợ lắm. Câu nói thì thầm, yếu ớt đó cứa vào lòng tôi một vết cắt vô hình. Dù chỉ là một trò chơi trẻ con, nhưng cảm giác tội lỗi mơ hồ đã đeo bám tôi từ lúc đó. Giờ đây, ánh mắt và câu nói ấy lại hiện về, rõ ràng như mới hôm qua, xới sâu vào tâm can tôi, như một lời nhắc nhở về sự vô tâm đầu tiên. Rồi tôi lại nhớ những lần khác, khi chúng tôi lớn hơn một chút, khoảng 12, 13 tuổi. Hương vẫn ít nói, nhưng con bé hay tâm sự với tôi những điều thầm kín. Có những buổi chiều ngồi trên bậc thềm xi măng cũ, con bé kể cho tôi nghe, giọng thì thầm đầy sợ hãi, rằng nó hay thấy đi có người ở trong gương phòng tắm nhà mình. Không phải lúc nào cũng thấy, chỉ thỉnh thoảng thôi, nhất là vào ban đêm, khi trong phòng tắm chỉ có một mình nó đứng yên ngắm anh nhà. Để tôi nhớ Hương đã nói vậy, mắt nhìn xa xăm, vì giống như cái bóng của em, nhưng không phải. Nó đứng ngay sau vai em, mờ mờ ảo. Chỉ khi em không để ý, lúc em đang đánh răng hay rửa mặt, ngẩng lên bất chợt là thấy nó. Nhưng khi em quay lại nhìn thẳng vào Hương, nó lại biến mất. Tôi đã cười phá lên. Chắc mày nhìn già hóa quốc thôi.
hay là tưởng tượng linh tinh rồi sợ bóng sợ gió. Tôi đã trêu chọc con bé, bảo nó nhát gan. Tôi đã không tin. Thậm chí còn không cố gắng lắng nghe nỗi sợ hãi thật sự trong giọng nói run run của nó. Tôi chỉ đơn giản là gạt đi, cho rằng đó là chuyện vớ vẩn của con nít. Chưa bao giờ tôi nghĩ rằng nỗi sợ hãi đó lại có thể là một điềm báo, một sự thật kinh hoàng đang chờ đợi nó ở tương lai. Giờ đây, chính tôi lại đang trải qua cảm giác đó. Sau khi thay chiếc gương mới trong phòng tắm, một chiếc gương lớn, sáng bóng, không một tì vết, tôi vẫn không thể thoát khỏi sự bất an mỗi khi đứng trước nó. Cái cảm giác có một đôi mắt vô hình đang dõi theo mình từ phía bên kia tấm kính, lạnh lẽo và đầy chờ đợi, vẫn còn đó, thậm chí còn mãnh liệt hơn. Đôi khi, chỉ là một thoáng lơ đãng khi tôi quay đi lấy khăn mặt, hay khi đang cạo râu, tôi giật mình vì hình ảnh phản chiếu trong gương. Nó không chỉ là tôi nữa. Thấp thoáng sau lưng tôi, trong cái không gian mờ ảo của tấm gương, dường như có một bóng trắng. Nó không rõ ràng, chỉ như một vệt sáng sai chỗ, một sự biến dạng nhẹ của không khí. Nhưng nó ở đó. Và nó không giống hơn trong những lần tôi thấy ở hành lang tầng 13. Nó méo mó hơn, kỳ dị hơn, mà một cảm giác xa lạ và đáng sợ hơn nhiều. Như thể có thứ gì đó khác đang cố gắng khoác lên mình hình hài quen thuộc để tiếp cận tôi. Ác mộng cũng không buông tha tôi. Chúng trở nên sống động và kinh hoàng hơn bao giờ hết. Tôi không chỉ đứng nhìn tầng 13 hoang tàn từ xa nữa. Tôi bị ném vào giữa không gian đó. Tôi cảm nhận được cái lạnh cắt da cắt thịt, ngửi thấy mùi tử khí nồng nặc, mùi tro tàn ẩm ướt và mùi máu tanh thoang thoảng. Tôi bước đi trên lớp bụi tro dày đặc, dưới chân là những mảnh vụn cháy đen, những bức tường cháy đen loang lổ những vệt màu đỏ sẫm như máu khô. Chúng dường như đang rên rỉ, thì thầm những lời ai oán. Tôi nghe thấy tiếng la hét câm lặng, tiếng khóc than tuyệt vọng vang vọng từ hư không. Có lúc, tôi thấy những hình hài méo mó, co quắp ẩn hiện trong các góc tối, như những nạn nhân khác của vụ cháy năm xưa. Linh hồn họ vẫn còn mắc kẹt lại nơi đây, không thể siêu thoát. Có đêm, tôi thấy mình đứng trước chiếc đồng hồ treo tường duy nhất còn sót lại trên hành lang tầng 13, mặt kính vỡ nát, nhưng tim của nó vẫn chạy. Nó chạy ngược. Tích tắc một cách ghê rợn, như đang tua lại khoảnh khắc bi kịch. Tôi dẫm lên lớp tro bụi, mà cảm giác như đang dẫm lên chính những mảnh vỡ tâm hồn mình, dẫm lên nỗi tội lỗi không thể gột rửa. Mỗi sáng thức dậy, người tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh, tim đập loạn xạ, cơ thể đã rời như vừa trải qua một trận vật lộn. Tôi sụt cân nhanh chóng, đôi mắt thâm quầng vì thiếu ngủ triền miên, tâm trí luôn trong trạng thái căng thẳng cực độ, dễ dàng giật mình bởi những tiếng động nhỏ nhất. Tiếng chuông điện thoại reo. Nam bắt máy, giọng uể oải. Nam, alo, Duy, giọng lo lắng. Nam hả? Mày sao rồi? Mấy hôm nay gọi không được. Nam, tao không sao. Hơi mệt chút thôi. Duy, mời ca. Giọng mày nghe tệ lắm. Chiều nay tao qua thăm mày nhé. Mang ít đồ ăn cho mày. Dạo này trông mày hốc hác quá. Nam, thôi không cần đâu Duy, phiền mày. Duy, phiền gì mà phiền? Bạn bè với nhau cả. Chiều tao qua. Tấm từ chối, tiếng cúp máy. Nam thở dài, Duy là thằng bạn thân duy nhất còn lại của tôi ở Sài Gòn này. Nó thực tế, logic, có phần hơi vô tâm, nhưng lại là người tôi có thể tin tưởng. Duy bắt đầu lo lắng thực sự cho tôi. Cậu ta đến thăm thường xuyên hơn, cố gắng bắt tôi ăn uống, rủ tôi đi cà phê, xem phim, cốt để kéo tôi ra khỏi 4 bức tường u ám của căn hộ 1405. Nhưng tôi biết, mình không thể thoát khỏi nó dễ dàng như vậy. Tiếng gõ cửa. Nam ra mở cửa. Duy, ê. Sao trông mày như xác chết tôi vậy? Lại mất mùa à? Nam, cười gượng gượng, dạo này hơi khó ngủ. Vào nhà đi, Duy, tao mua ít cháo gà với trái cây này. Ăn đi cho lại sức. Mà này, tao nói thật nhé, mày nên đi khám bác sĩ tâm lý đi. Mày không ổn chút nào đâu. Nam, giọng trầm xuống. Tao đã nói rồi, tao không điên. Duy à, có thứ gì đó ở đây thật sự không ổn. Nó đang nhắm vào tao. Mày không tin tao sao? Duy, né tránh ánh mắt Nam. Tin chứ. Nhưng mà mày biết đó, chung cư cũ, lại có lời đồn ma ám này nọ. Có thể do mày căng thẳng quá, suy nghĩ nhiều nên mới thấy những chuyện là thôi. Với lại, vụ cháy đó,
Chuyện tầng 13 ai biết thực hư thế nào, chỉ là lời đồn thôi mà. Chắc do áp lực công việc, đôi chuyện mày mới chuyển đến một mình. Nam ngắt lời, giọng sắc lại lời đồn. Sao mày chắc chắn đó chỉ là lời đồn? Sao mày biết rõ về vụ cháy và tầng 13 vậy? Thái độ của mày rất lạ, Duy. Mày có vẻ biết nhiều hơn những gì mày nói. Duy giật mình, lúng túng đâu có. Tao chỉ nghe người ta nói vậy thôi. Chung cư này ai mà chả biết mấy chuyện đó. Nam nhìn thẳng vào mắt Duy, giọng đanh lại nhìn vào mắt tao này. Duy, mày đang giấu tao chuyện gì? Tao là bạn thân của mày cơ mà. Có chuyện gì mà mày không thể nói với tao? Duy im lặng. Cậu ta quay mặt đi, nhìn ra cửa sổ, đôi vai hơi trùng xuống. Sự im lặng đó kéo dài, nặng nề, và còn đáng sợ hơn bất kỳ lời nói dối nào. Nó xác nhận những nghi ngờ đang lớn dần trong tôi. Nam gằn giọng, cố kìm nén sự tức giận và thất vọng. Duy, nói đi. Mày giấu tao chuyện gì về Hương? Về chung cư Minh Tâm này? Cuối cùng Duy thở dài một tiếng thật não nề. Cậu ta quay lại, vẻ mặt đầy mệt mỏi, hối lỗi và cả sự sợ hãi không che giấu. Duy, giọng lý nhí, tao xin lỗi mày. Nam, thật sự xin lỗi. Đúng là tao biết chuyện của Hương. Nam sững sờ, lùi lại một bước. Mày biết? Biết từ khi nào? Duy tránh ánh mắt tôi. Từ khá lâu rồi. Hồi đó, trước khi mày chuyển đến đây không lâu. Ông anh họ tao làm bên phòng cháy chữa cháy. Cái hôm xảy ra vụ cháy ở Minh Tâm, đội của ổng là một trong những đội đầu tiên đến hiện trường. Sau này, có lần mùa nhậu, ổng mới kể lại cho tao nha. Ổng nói vụ cháy đó rất lạ, lửa bùng lên quá nhanh, lại tập trung chủ yếu ở hành lang tầng 13. Nhưng cái lạ nhất là căn hộ 1303. Nam nín thở, căn hộ của Hương. Duy gật đầu, cửa khóa trái từ bên trong. Khi phá cửa vào thì không có ai. Hoàn toàn trống rỗng. Không dấu vết vật lộn, không có thi thể, không tro cốt, không gì cả. Cứ như người ở trong đó đã bốc hơi vậy. Ông anh tao nói, cảm giác lúc đó rất đờn đẫn. Ổng còn bảo, nghe mấy người ở tầng dưới nói, cô gái sống ở căn đó tên Lam, Nguyễn Ngọc Lam, sống một mình, ít giao tiếp. Khi nghe cái tên đó, và sau này nghe loáng thoáng nhà cô ấy trước cũng ở khu tập thể của ngoài Bắc giống mày, tao đã ngờ ngợ rồi. Nam, vậy tại sao mày không nói với tao? Ngay từ đầu, khi tao nói tao chuyển đến Minh Tâm. Khi tao kể cho mày nghe những chuyện kỳ lạ. Tại sao mày lại giấu? Duy, giọng đầy dằn vặt, tao sợ. Nam ạ. Tao thực sự rất sợ. Tao nghe ông anh kể xong đã thấy lạnh gáy rồi. Tao không tin vào ma quỷ, nhưng những chuyện đó quá kỳ lạ. Tao sợ nếu nói ra, tao sẽ bị dính vào mấy chuyện rắc rối này. Tao sợ những thứ đó sẽ tìm đến tao. Nên khi mày chuyển đến đây, tao đã cố lờ đi sự nghi ngờ. Tao tự nhủ chắc chỉ là trùng hợp. Tao đã chọn cách im lặng. Tao ích kỷ. Tao xin lỗi mày, thực sự xin lỗi. Nam im lặng hồi lâu, tiếng thở nặng nề, sự phản bội. Dù tôi có thể hiểu được nỗi sợ hãi của Duy, nhưng cảm giác bị người bạn thân duy nhất che giấu một sự thật quan trọng, liên quan trực tiếp đến quá khứ và sự an nguy của mình, vẫn khiến trái tim tôi như bị một nhát dao đâm vào. Tôi cảm thấy cô độc hơn bao giờ hết trong chính căn hộ ma ám này. Đêm đó, tôi không thể ngủ. Sự thật từ Duy càng khiến nỗi ám ảnh trở nên tồi tệ hơn. Hương không chỉ biến mất, mà là biến mất một cách bí ẩn và đùng rợn giữa vụ cháy. Và Duy đã biết điều đó. Nỗi sợ hãi, cảm giác tội lỗi, sự phản bội, tất cả hòa quyện lại thành một mớ hỗn độn trong đầu tôi. Tôi biết mình không thể sống mãi trong tình trạng này. Tôi phải làm gì đó. Phải đối mặt. Phải tìm ra sự thật cuối cùng về những gì đã xảy ra với Hương, và về thực thể đang ám ảnh tôi qua tấm gương. Tôi nhớ lại lời chú ba bảo vệ. Nhớ lại những lời đồn đại về tầng 13. Và rồi, tôi nhớ ra một chi tiết Duy từng vô tình nhắc đến trong một lần đến kiểm tra hệ thống điện cho tôi. Vì mấy bà trong chung cư này mê tín lắm, có chuyện gì cũng chạy đi tìm bà Mận thầy cúng ở cuối cái hẻm X gần đây này. Bà Mận. Một tia hy vọng mong manh le lói. Có thể bà ấy biết điều gì đó. Có thể bà ấy có cách giúp tôi. Sáng hôm sau, tôi quyết định đi tìm bà Mận.
Con hẻm X nằm khuất sâu trong một khu dân cư phức tạp, khác hẳn với vẻ hào nhoáng, hiện đại của Sài Gòn mà người ta thường thấy. Những con hẻm nhỏ ngoằn ngoèo, tối tăm, ẩm thấp, hai bên là những căn nhà lụp xụp, tường vôi bong tróc. Mùi ẩm mốc, mùi rác thải và mùi thức ăn cũ trộn lẫn vào nhau tạo thành một thứ không khí đặc quán, khó chịu. Sau một hồi hỏi đường, cuối cùng tôi cũng tìm thấy căn nhà của bà Mận. Nó nằm ở cuối con hẻm cụt, là một căn nhà cấp 4 cũ kỹ, mái tôn đã hoang rỉ. Điều kỳ lạ là trước cửa nhà treo lủng lẳng hàng chục chiếc chun gió làm từ vỏ sò, vỏ ốc đủ loại. Gió heo mây thổi qua, chúng va vào nhau tạo ra những âm thanh len keng, trong trẻo nhưng lại ma mị đến lạ thường giữa khung cảnh điều hiu này. Tôi hít một hơi sâu, lấy hết can đảm gõ cửa. Cánh cửa gỗ cũ kỹ kêu lên tiếng kẹo kẹt đồi hé mở. Một người phụ nữ lớn tuổi xuất hiện. Bà gầy gò, lưng hơi còng, mái tóc bạc trắng được búi gọn gàng sau gáy. Nhưng ấn tượng nhất là đôi mắt của bà. Sâu hắm, đen láy và sắc bén như thể nhìn thấu được tâm can người đối diện. Bà mặc một bộ đồ bà ba màu nâu sòng cũ kỹ. Bà Mận, giọng đều đều, không tỏ vẻ ngạc nhiên. Cậu tìm ta? Vào đi, Nam, ngạc nhiên dạ. Vâng ạ, sao bà biết? Bà Mận, quay người đi vào nhà, ta chờ cậu nãy giờ. Tôi bước vào nhà, cảm giác đờn đờn chạy dọc sống lưng. Bên trong căn nhà khá tối, chỉ có ánh sáng lờ mờ từ ô cửa sổ nhỏ hắt vào. Không gian đặc quánh mùi nhang trầm và một thứ mùi thảo dược gì đó khó tả. Đồ đạc trong nhà đơn sơ, chỉ có bộ bàn ghế gỗ cũ kỹ đặt giữa nhà, một chiếc bàn thờ nhỏ đặt ở góc tường với di ảnh của ai đó đã mờ nhòe và vài bức tượng Phật, Quan Âm. Bà Mận ngồi xuống ghế, ra hiệu cho tôi ngồi đối diện. Bà Mận, nhìn thẳng vào mắt tôi. Cậu đến rồi. Cái nhiệt đeo bám cậu nặng quá. Âm khí quanh người cậu rất dày. Nam, đùng mình bà thấy được sao? Bà Mận, ta không cần thấy. Ta cảm nhận được. Nỗi sợ hãi, sự dằn vặt và cả một linh hồn đầy oán khí, đầy tiếc nuối đang cuốn lấy cậu. Nó không muốn hại cậu ngay lập tức, nhưng nỗi đau và sự cô đơn của nó đang dần dần bào mòn sinh khí của cậu, nuốt chửng cậu vào bóng tối của nó. Nam, bà đang nói về Hương. Cô gái đã mất ở tầng 13. Tôi kể cho bà Mận nghe toàn bộ câu chuyện của mình. Từ việc chuyển đến Minh Tâm, chuyện tầng 13, thang máy ma ám, việc nhìn thấy Hương, chiếc đồng hồ quả quyết, cuộc đối mặt trên tầng 13 và sự siêu thoát tưởng như đã đến, cho đến những cơn ác mộng dai dẳng, cảm giác bị theo dõi và hình ảnh bóng trắng méo mó trong tấm gương mới. Tôi kể cả chuyện Vi đã che giấu sự thật. Bà Mận im lặng lắng nghe, đôi mắt nhắm hờ, những ngón tay gầy guộc gõ nhẹ lên mặt bàn. Thi thoảng bà lại khẽ nhấp một ngụm trà từ chiếc chén nhỏ cũ kỹ. Khi tôi kể xong, bà khẽ thở dài một tiếng não nề. Bà Mận, số phận thật trớ trêu. Con bé đó đúng là đã bị mắc kẹt giữa hai thế giới, giữa cõi âm và cõi dương. Vụ cháy và sự biến mất bí ẩn chỉ là khởi đầu. Nỗi đau khổ, sự cô đơn và tuyệt vọng của nó quá lớn, đã biến nó thành một sợi dây níu giữ nó lại nơi trần thế, nhưng đồng thời cũng thu hút những thứ khác. Nam, những thứ khác. Ý bà là sao? Bà Mận, nơi nào có oán khí nặng nề, nơi nào có linh hồn đau khổ mắc kẹt, nơi đó dễ trở thành cửa ngõ cho những thực thể tà ác hơn từ cõi dưới. Có thể đã có kẻ lợi dụng nỗi tuyệt vọng của con bé Hương, dùng linh hồn nó như một vật dẫn, một chiếc mặt nạ để tiếp cận thế giới người sống. Nam, lạnh ghế kẻ lợi dụng. Vậy cái bóng trắng trong gương cháu thấy không phải là Hương? Bà Mận, có thể là nó, có thể không. Linh hồn khi bị mắc kẹt quá lâu, lại bị oán niệm bao phủ, có thể bị biến dạng, thay đổi. Hoặc đó là một thực thể khác đang đội lốt con bé. Chiếc đồng hồ chỉ là cầu nối ban đầu, mang tính vật lý. Giờ đây, khi cậu đã đối mặt với nó, cánh cửa thực sự, nguy hiểm hơn, chính là tấm gương trong nhà cậu. Nó không chỉ phản chiếu hình ảnh. Nó là một cánh cổng. Và có thứ gì đó ở bên kia đang mời gọi cậu bước qua. Bà Mận đứng dậy, chậm rãi đi vào gian nhà trong tối tăm. Một lát sau, bà quay ra, đặt vào tay tôi một vật lạnh lẽo, nặng trịch. Đó là một chiếc gương nhỏ bằng đồng, cỡ lòng bàn tay, mặt gương đã xỉn màu, mờ đục theo thời gian. Quanh viền gương được chạm khắc những hoa văn rất lạ, cổ xưa, không giống bất cứ thứ gì tôi từng thấy, những hình thù kỳ dị, xoắn vặn vào nhau. Bà Mận, đây là gương hộ tâm,
một pháp khí cổ dùng để trấn linh và soi chiếu tà ma. Nó có thể giúp cậu nhìn thấy sự thật ẩn giấu sau những ảo ảnh, nhưng cũng rất nguy hiểm nếu không biết cách sử dụng. Hãy mang nó về, đặt trong phòng ngủ của cậu, nơi cậu cảm thấy an toàn nhất. Dùng một tấm vải đen sạch phủ lên. Nam, rồi sao nữa à, bà Mận, giọng nghiêm trọng, hãy nhớ kỹ lời ta dặn. Nếu vào ban đêm, mặt gương tự động sáng lên dưới lớp vải, tuyệt đối không được nhìn vào. Ánh sáng đó có thể hút mất hồn phách của cậu. Nếu nó phát ra tiếng gọi tên cậu, hoặc tiếng gọi của người thân cậu, tuyệt đối không được trả lời. Đó là cạm bẫy. Nhưng nếu nó cho cậu thấy một hình ảnh, một ký ức nào đó mà cậu đã lãng quên, hoặc một sự thật cậu cần phải biết, thì cậu phải đối diện với nó. Đó là cách duy nhất để hiểu rõ ngọn nguồn, để phá giải sự ràng buộc này. Can đảm đối mặt với sự thật, dù đau đớn, còn hơn là trốn chạy và bị nó nuốt chửng. Nếu cậu không làm được, cái bóng kia, hoặc thứ đang giả dạng nó, sẽ kéo cậu vào thế giới của nó, mãi mãi. Tôi run run cầm chiếc gương đồng, cảm nhận cái lạnh lẽo và một nguồn năng lượng kỳ lạ tỏa ra từ nó. Lòng tôi nặng trĩu lo âu và sợ hãi, nhưng cũng có một chút hy vọng mong manh. Tôi cảm ơn bà Mận, dúi vào tay bà một ít tiền gọi là lễ, rồi vội vã rời khỏi căn nhà âm u đó, trở về căn hộ 1405. Tôi làm theo lời bà Mận. Tôi tìm một tấm vải đen sạch, cẩn thận bọc chiếc gương đồng lại và đặt nó lên chiếc tủ nhỏ cạnh đầu giường. Cả buổi chiều và tối hôm đó, tôi sống trong tâm trạng thấp thỏm, lo âu. Tôi không dám nhìn về phía chiếc gương được che phủ, nhưng cảm giác như có một nguồn năng lượng vô hình đang tỏa ra từ nó, khiến không khí trong phòng ngủ trở nên ngột ngạt hơn. Đêm đó, tôi không tài nào chợp mắt được. Tôi nằm trên giường, mắt mở thao láo nhìn lên trần nhà, tai căng ra lắng nghe mọi tiếng động. Tiếng gió rít ngoài cửa sổ, tiếng nước nhỏ giọt từ vòi nước chưa khóa chặt, tiếng tích tắc đều đều của chiếc đồng hồ treo tường, tất cả đều khiến tôi giật mình thon thót. Thời gian trôi qua chậm chạp một cách đáng sợ, rồi kim đồng hồ cũng chỉ đến thời khắc định mệnh. 2:13 sáng, tiếng thì thầm yếu ớt, ai oán, Nam Anh, còn nhớ em không? Một âm thanh khe khẽ, gần như không nghe thấy, nhưng lại xoáy thẳng vào tâm trí tôi. Giọng nói yếu ớt, ai oán, đầy đau khổ và tiếc nuối. Giọng nói của Hương. Nó vang lên từ phía chiếc gương đồng trên tủ đầu giường. Tôi giật bắn người, tim như ngừng đập. Ngay lập tức, lớp vải đen phủ trên gương bắt đầu phát ra một thứ ánh sáng xanh lét, lạnh lẽo. Ánh sáng đó không quá chói, nhưng đủ để xuyên qua lớp vải mỏng, hắt lên tường những vệt sáng ma quái, nhảy múa như những bóng ma. Tôi nắm chặt lấy tấm chăn, mồ hôi lạnh tố ra ướt đẫm lưng áo. Lời bà Mận vang vọng trong đầu, vậy nếu mặt gương tự sáng lên, đừng nhìn vào. Nếu nó phát ra tiếng gọi tên cậu, tuyệt đối không được trả lời. Tôi nhắm chặt mắt lại, cố gắng không suy nghĩ, không lắng nghe. Nhưng giọng nói kia vẫn văng vẳng bên tai, tha thiết và đầy ám ảnh. Nam, sao anh không trả lời? Anh quên em thật rồi sao? Em lạnh lắm, cô đơn lắm. Cứu em với, không. Đây là cạm bẫy. Bà Mận đã nói rồi. Mình không được trả lời. Không được nhìn, nhưng rồi, như thể đọc được suy nghĩ của tôi, chiếc gương đồng không gọi tên tôi nữa. Thay vào đó, những hình ảnh bắt đầu hiện lên trong tâm trí tôi, rõ ràng và sống động như thể tôi đang nhìn trực diện vào mặt gương vậy. Tôi thấy phòng tắm nhà tôi. Chiếc gương mới thay vẫn còn sáng bóng. Nhưng đứng trước gương không phải là tôi, mà là Hương. Cô bé Hương của ngày xưa, khoảng 12, 13 tuổi, mặc chiếc váy trắng tinh khôi mà con bé rất thích. Đôi mắt trong veo nhưng ngấn đầy nước mắt. Con bé nhìn tôi qua tấm gương, ánh mắt đầy sợ hãi và cầu cứu, miệng mấp máy không thành tiếng, "Đi đừng quên em. Xin anh đừng quên em." Trái tim tôi thắt lại vì đau đớn và thương cảm. Nhưng rồi, hình ảnh đột ngột thay đổi, vẫn là phòng tắm đó, vẫn là chiếc gương đó. Nhưng giờ đây, đứng trước gương là Hương của hiện tại, hay đúng hơn là hồn ma của cô ấy. Bộ áo dài trắng ướt sũng nước và dính đầy tro bụi. Mái tóc đen dài, bết lại, đủ rồi che gần hết khuôn mặt. Cô đứng quay lưng về phía tôi, bờ vai gầy gò rung lên bần bật, dường như đang khóc nức nở. Rồi rất chậm, cô quay người lại, khuôn mặt ẩn sau mớ tóc ẩm ướt hiện ra. Trắng bệch như sáp, da thịt như bị nước ngâm lâu ngày.
đôi môi tím tái, nứt nẻ. Và đôi mắt. Ôi đôi mắt đó. Hai hốc mắt đen ngòm, sâu hắm, hoàn toàn trống rỗng. Không có tròng đen, không có sự sống. Chỉ có hai dòng nước mắt bằng máu đỏ tươi đang từ từ chảy xuống gò má xanh xao. Một nụ cười méo mó, đầy tuyệt vọng và oán hận nở trên đôi môi tái nhợt của cô. Ánh nhìn trống rỗng đó xoáy thẳng vào tôi, xuyên qua cả tâm hồn tôi. Tôi bật dậy khỏi giường, thở hổn hển, toàn thân run rẩy. Hình ảnh kinh hoàng đó quá sức chịu đựng. Đó không phải là Hương mà tôi biết. Đó là một thứ gì đó đã bị nỗi đau, sự cô đơn và oán niệm làm cho biến dạng hoàn toàn. Bà Mận nói đúng. Tôi phải đối diện. Không phải đối diện với nỗi sợ, mà là đối diện với sự thật. Sự thật về những gì đã xảy ra với Hương, và sự thật về thực thể đang lợi dụng hình ảnh của cô ấy. Tôi không thể ngồi yên chờ đợi nữa. Tôi phải quay trở lại nơi khởi nguồn của tất cả, tầng 13. Lần này, tôi không đi một mình trong tâm tưởng hay ác mộng. Tôi phải đến đó bằng xương bằng thịt, tìm ra sự thật cuối cùng, dù có phải đối mặt với bất cứ điều gì. Tôi khoác vội chiếc áo khoác, không mang theo gì ngoài chiếc điện thoại và lòng can đảm ít ỏi còn sót lại. Tôi bước ra khỏi căn hộ, đi về phía chiếc thang máy cũ kỹ ở cuối hành lang. Đứng trước bảng điều khiển đã sờn cũ, tôi hít một hơi thật sâu, rồi lặp lại quy trình ma quái mà tôi đã vô tình khám phá ra trong cơn ác mộng, hoặc có lẽ là do một sự dẫn dắt vô hình nào đó. Nhấn nút tầng 1, rồi tầng 3, rồi lại tầng 1, rồi tầng 3. Sau đó, tôi nhấn và giữ chặt nút đóng cửa thang máy rung lên bần bật như thể sắp lông ra khỏi trục của nó. Đèn bên trong chớp tắt loạn xạ, tạo ra những khoảng sáng tối ma quái. Tiếng kim loại ken két, rít lên ghê rợn. Bảng hiển thị số tầng nhảy số một cách hỗn loạn, không theo bất kỳ quy luật nào. 14, 8, 5, 11. 2 cuối cùng, sau vài giây hỗn loạn tưởng như vô tận, thang máy dừng lại đột ngột, kêu lên một tiếng két khô khốc. Và trên bảng hiển thị, con số màu đỏ rực như máu tươi lại hiện ra, số 13, tim. Cánh cửa thang máy từ từ mở ra, phát ra tiếng cạo kẹt rỉ sét. Hành lang tầng 13 hiện ra trước mắt tôi, còn kinh hoàng và hoang tàn hơn gấp bội những gì tôi đã thấy trong ác mộng hay trong lần đối mặt trước đó. Không khí đặc quán, lạnh lẽo như trong hầm băng, mang theo mùi khói khét lẹt, mùi máu tanh nồng và mùi ẩm mốc của sự lãng quên hàng chục năm. Cái lạnh ở đây không chỉ là cái lạnh vật lý, nó là cái lạnh thấm sâu vào tâm hồn, khiến người ta cảm thấy cô độc và tuyệt vọng. Những bức tường cháy đen, loang lổ những mảng vữa bong tróc, để lộ lớp gạch đỏ âu bên trong. Nhưng điều khiến tôi kinh hãi là trên những bức tường đó, chi chít những vết cào cấu bằng móng tay, và những vệt màu đỏ sẫm đã khô cứng, trông giống hệt như máu người bị trắc lên, tạo thành những hình thù kỳ dị, méo mó. Sàn nhà nhấp nháp dưới chân, phủ một lớp tro bụi dày đặc, xen lẫn những mảnh kính vỡ, những mảnh gỗ cháy vụn và những vật dụng cá nhân không rõ hình thù đã bị ngọn lửa hủy hoại. Tiếng gió rít qua những khung cửa sổ vỡ nát không còn kính, tạo ra những âm thanh ghê rợn như tiếng người than khóc, tiếng ai đó đang thì thầm những lời nguyền rủa. Đâu đó trong bóng tối, văng vẳng tiếng la hét tuyệt vọng bị bóp nghẹt, tiếng kim đồng hồ chạy ngược tích tắc một cách ám ảnh. Ánh sáng duy nhất chỉ là vài ngọn đèn trần leo lét, chập chờn sắp tắt, hắt xuống hành lang những vệt sáng yếu ớt. Ma quái, tôi bước đi trên hành lang hung hút, mỗi bước chân đều nặng nề như đeo chì. Tim tôi đập như muốn vỡ tung trong lòng ngực. Không khí ở đây quá nặng nề, quá tà ác. Tôi cảm thấy như có hàng trăm đôi mắt vô hình đang dõi theo từng cử động của mình từ trong bóng tối, từ những căn phòng cháy đen hai bên hành lang. Lần này, tôi không tìm đến phòng 1303 của Hương nữa. Trực giác, hay một sự mách bảo nào đó từ chiếc gương đồng tôi để lại trong phòng ngủ, dẫn lối tôi đi về phía cuối hành lang, đến một căn phòng mà lần trước tôi chưa hề để ý. Cánh cửa sắt của nó nặng nề, hoen gỉ, chỉ khép hờ, để lộ một khe tối đen bên trong. Trên cánh cửa, con số bằng đồng đã cháy xém, nhưng vẫn còn đọc được 1301. Tôi hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm đẩy nhẹ cánh cửa. Nó kêu lên một tiếng kẹo kẹt kéo dài, ghê rợn, vang vọng khắp hành lang tĩnh lặng, rồi từ từ mở ra, bên trong tối đen như mực. Mùi ẩm mốc và tro tàn xộc thẳng vào mũi tôi. Chỉ có ánh sáng yếu ớt từ hành lang hắt vào, đủ để tôi lờ mờ nhận ra đây là một căn phòng trống trơn, cũng bị tàn phá bởi ngọn lửa. Tường ấm khói đen kịt, sàn nhà phủ đầy tro bụi, nhưng ở chính giữa căn phòng,
ngược lại với sự hoang tàn xung quanh, lại sừng sững một vật thể còn khá nguyên vẹn một cách kỳ lạ. Đó là một chiếc gương soi toàn thân, cao quá đầu người. Khung gương bằng gỗ môn đen bóng, được chạm khắc những hoa văn tinh xảo, phức tạp, dù vài chỗ đã bị cháy xém. Và mặt gương, nó nứt vỡ như một tấm mạng nhện khổng lồ, những đường nứt lan tỏa khắp bề mặt. Tuy nhiên, qua những mảnh vỡ đó, nó vẫn phản chiếu lờ mờ hình ảnh của tôi đang đứng ở ngưỡng cửa, và trong gương, không chỉ có tôi, cô ấy đứng đó, ngay sau lưng tôi trong hình ảnh phản chiếu mờ ảo của tấm gương vỡ. Vẫn mái tóc đen dài, ướt át che gần hết khuôn mặt. Vẫn bộ áo dài trắng giờ đã nhuốm màu tro bụi và những vệt máu khô đen thẫm. Cô ấy đứng bất động, im lìm như một pho tượng, nhưng có điều gì đó khác lạ so với những lần trước. Qua những kẽ tóc đổ rượi, tôi thoáng thấy đôi mắt cô ấy. Chúng không còn trống rỗng, đen nòn nữa. Chúng trong vắt, sâu thẳm như mặt hồ thu, và chứa đựng một nỗi buồn mênh mông, vô tận. Không còn vẻ oán hận điên cuồng, chỉ còn lại sự mệt mỏi và cam chịu. Rồi, một giọng nói vang lên, không phải từ Hương trong gương, mà như vọng lại từ khắp căn phòng, từ chính những bức tường cháy đen. Giọng nói trong trẻo nhưng xa xăm, lạnh lẽo như tiếng vọng từ một thế giới khác. Em đã đợi. Đợi rất lâu rồi, Hương, em không muốn ở lại đây. Nơi này nó giữ em lại. Nỗi đau giữ em lại. Sự lãng quên giữ em lại. Ai đã làm điều này với em? Vụ cháy đó thực sự là tai nạn sao? Hay có kẻ nào đứng sau? Hương trong gương khẽ lắc đầu. Mái tóc đổ rượi che đi biểu cảm của cô ấy. Điều đó không còn quan trọng nữa. Quá khứ đã là tro tàn. Chỉ có hiện tại là xiềng xích. Rồi cô ấy, hay hình ảnh của cô ấy trong gương, ngẩng đầu lên một chút. Đôi mắt trong vắt, dù buồn bã, nhìn thẳng vào hình ảnh phản chiếu của tôi. Anh đã nhớ ra chưa? Nhớ ra lý do em bị mắc kẹt lại nơi này. Nhớ ra lỗi lầm của anh. Ngay khi câu hỏi cuối cùng vang lên, mặt gương nứt vỡ trước mắt tôi đột nhiên gợn sóng như mặt nước bị khuấy động. Hình ảnh phản chiếu của tôi và Hương trong gương bắt đầu xoáy tròn, ngày càng nhanh, tạo thành một vòng xoáy đen ngòm, sâu hút ở chính giữa tấm gương. Ánh sáng trong căn phòng bị hút vào vòng xoáy đó. Một lực hút vô hình, cực mạnh, kéo giật tôi về phía tấm gương. Không, tôi hét lên, cố gắng bám víu vào khung cửa, cố gắng chống cự lại lực hút khủng khiếp đó. Nhưng vô ích. Cơ thể tôi như bị một bàn tay vô hình tóm lấy, kéo mạnh vào vòng xoáy đen ngòm. Tôi cảm thấy mình xuyên qua lớp kính lạnh lẽo, nứt vỡ của tấm gương, một cảm giác xé rách, đau đớn và mất. Tôi rơi vào một không gian khác. Một nơi phi thực tế, hỗn loạn và đầy ác mộng. Tôi thấy mình đang lơ lửng giữa một khoảng không vô định, xung quanh là vô số tấm gương đủ mọi kích cỡ, hình dáng, treo lơ lửng như những hòn đảo ma quái. Chúng xoay tròn chậm rãi, phản chiếu những ánh sáng kỳ lạ, nhấp nháy liên tục, lúc xanh lét, lúc đỏ rực. Không trọng lực, không phương hướng. Chỉ có sự im lặng đợn người bị phá vỡ bởi những tiếng thì thầm, tiếng cười khúc khích áo não và tiếng khóc than ai oán vang vọng từ khắp nơi. Tôi nhìn vào những tấm gương xung quanh. Chúng không phản chiếu hình ảnh hiện tại của tôi. Chúng phản chiếu những phiên bản khác, những nỗi sợ hãi, những tội lỗi và những cái chết tiềm tàng của tôi. Trong một tấm gương lớn hình bầu dục, tôi thấy mình đang gào thét điên dại, hai tay cào cấu vào mặt kính, ánh mắt thất thần. Tấm gương tròn bên cạnh, tôi thấy mình bị ngọn lửa đỏ được bao trùm, da thịt cháy đen, cò quắp trong đau đớn. Một tấm gương khác, hình chữ nhật, tôi thấy mình treo cổ lơ lửng bằng một sợi dây thừng cổ kỹ, đôi mắt trợn trừng vô hồn, lưỡi thề dài. Những phiên bản chết chóc, những kết cục bi thảm của chính tôi, của nỗi sợ hãi và cảm giác tội lỗi đang gặm nhấm tâm hồn tôi. Kinh hoàng hơn, có những tấm gương không phản chiếu hình ảnh, mà lại đang từ từ chảy ra một thứ chất lỏng màu đỏ sẫm, đặc quánh như máu tươi. Máu nhỏ giọt xuống khoảng không vô định bên dưới, tạo ra những tiếng lộc đột ghê rợn. Mùi máu tanh nồng nặc hòa quyện với mùi tử khí khiến tôi lợm giọng. Đây là đâu? Một chiều không gian khác? Hay chỉ là ảo ảnh do tâm trí tôi tạo ra? Tôi hoảng loạn, cố gắng bơi trong không trung, cố gắng tìm một lối thoát khỏi mê cung gương khủng khiếp này. Nhưng càng cố gắng, tôi càng cảm thấy lạc lối và tuyệt vọng. Những tấm gương như đang chế nhạo sự bất lực của tôi. Rồi, giữa vô vàn những tấm gương ma quái đó, tôi nhìn thấy nó.
Ở trung tâm của mê cung, nổi bật hơn cả, là một tấm gương lớn nhất, khuôn viền bằng bạc đã xỉn màu. Khác với những tấm gương kia, nó không phản chiếu hình ảnh của tôi, cũng không chảy máu. Nó hiện lên một cảnh tượng tĩnh, như một bức tranh ký ức bị đóng băng. Đó là căn phòng ngủ của tôi thời niên thiếu. Căn phòng nhỏ bừa bộn sách vở và đĩa nhạc. Tôi, 14 tuổi, gầy gò, non nớt, đang nằm dài trên giường, tai áp chiếc điện thoại bàn màu xanh lá cây. Bên kia đầu dây, tôi có thể nghe thấy, dù không có âm thanh thực sự, giọng nói thổn thức, đầy sợ hãi của Hương. Nam ơi, cứu tớ với. Có người đang gõ cửa phòng tớ. Gõ mạnh lắm. Tớ sợ lắm. Ở tầng trên, hình như có tiếng động lạ. Tiếng bước chân, tiếng đồ đạc đổ vỡ. Cậu lên đây với tớ được không? Làm ơn đi Nam. Tớ ở một mình, và tôi của quá khứ, với sự bực bội và thiếu kiên nhẫn của một thằng nhóc mới lớn đang chuẩn bị đi ngủ, bị làm phiền bởi điều mà tôi cho là sự nhõng nhẽo, tưởng tượng của Hương, đã trả lời, giọng cộc lốc, thôi đi Hương. 10 giờ đêm rồi. Đừng có nhắc ma tớ nữa. Chắc là hàng xóm nhà bên cạnh thôi. Ngủ đi. Mai còn đi học. Rồi tôi cúp máy. Một tiếng cạch khô khốc. Tôi tắt đèn ngủ. Căn phòng chìm vào bóng tối. Và tôi đã vô tâm quay lưng lại, ngủ thiếp đi, bỏ mặc lời cầu cứu tuyệt vọng của cô bạn thân nhất. Hình ảnh đó, cuộc đối thoại đó, cứ lặp đi lặp lại trong tấm gương trung tâm như một cuốn phim quay chậm không hồi kết. Lời cầu cứu tuyệt vọng của Hương. Sự thờ ơ tàn nhẫn của tôi. Khoảnh khắc định mệnh đã niêm phong số phận bi thảm của cô ấy và gieo vào lòng tôi một hạt mầm tội lỗi sẽ mãi mãi không thể xóa nhòa. Tôi đứng đó trước tấm gương ký ức, chết lặng. Nước mắt tôi bắt đầu rơi, lạ chả, không thể kiểm soát. Cảm giác tội lỗi, hối hận và đau đớn như một tảng đá ngàn cân đè nặng lên lòng ngực, khiến tôi không thể thở nổi. Thì ra đây là điều mà Hương muốn tôi nhớ lại. Đây là xiềng xích thực sự để giữ cô ấy lại nơi này. Không chỉ là vụ cháy, mà còn là sự bỏ rơi của tôi vào đúng thời khắc cô ấy cần tôi nhất. Hương xuất hiện bên cạnh tôi lúc nào không hay. Không phải hình hài ma quái, mà là cô gái 14 tuổi trong ký ức, mặc bộ đồng phục học sinh, đôi mắt trong veo giờ đen ngấn đầy nước mắt. Cô nhìn vào cảnh tượng trong gương, rồi quay sang nhìn tôi, giọng khẽ như hơi thở, anh nhớ đồ chứ, tôi không thể chịu đựng được nữa. Tôi quỳ sụp xuống giữa mê cung gương lạnh lẽo, hai tay ôm mặt, khóc nức nở như một đứa trẻ. Những lời xin lỗi muộn màng bật ra khỏi môi tôi, nghẹn ngào và đứt quãng. Anh xin lỗi, Hương. Anh xin lỗi. Ngàn lần xin lỗi em. Là lỗi của anh. Tất cả là lỗi của anh. Là anh đã bỏ rơi em. Là anh đã không tin em. Là anh đã để em một mình đối mặt với tất cả. Nếu đêm đó anh nghe máy, nếu anh tin em, nếu anh đến, có lẽ mọi chuyện đã khác. Anh xin lỗi. Khi những lời sám hối chân thành bật ra từ tận đáy lòng tôi, mề cung gương xung quanh bắt đầu rung chuyển dữ dội. Những tấm gương phản chiếu hình ảnh ghê rợn của tôi, những cái chết tiềm tàng, vỡ tan thành từng mảnh, rơi loảng xoảng vào hư không như mưa pha lê. Những tấm gương chảy máu cũng mình lại, vết máu khô đi rồi tan biến. Tấm gương trung tâm chiếu cảnh tượng quá khứ cũng nứt toác, hình ảnh mờ dần rồi biến mất hoàn toàn. Hương quay sang nhìn tôi, một nụ cười buồn nhưng thanh thản, nhẹ nhõm lần đầu tiên hiện trên môi cô. Ngọn lửa oán hận từng bao quanh cô trong những ảo ảnh trước đây giờ đã hoàn toàn lụi tàn. Cô đưa bàn tay trong suốt của mình ra, khẽ chạm vào vai tôi. Một cảm giác ấm áp lạ thường lan tỏa khắp cơ thể tôi, đúng là không ai đến vào đêm đó. Em đã rất sợ, rất tuyệt vọng. Nhưng cuối cùng anh cũng đã quay lại. Anh đã nhớ ra. Anh đã hối hận. Vậy là đủ rồi, Nam à, gánh nặng trong lòng em cuối cùng cũng có thể đặt xuống rồi. Em có thể đi được rồi. Bóng hình cô mờ dần, trong suốt như một làn khói trắng, rồi tan biến vào không khí. Chỉ còn lại lời nói cuối cùng của cô vang vọng nhẹ nhàng, đi đừng quên em nhé, nhưng cũng đừng dằn vặt mình nữa. Hãy sống tốt. Mê cung gương sụp đổ hoàn toàn. Mọi thứ xung quanh tôi vỡ vụn trong một ánh sáng trắng chói lòa, ấm áp và bình yên đến lạ thường. Tôi tỉnh dậy, ho sặc sụa, thấy mình đang nằm sõng soài trên sàn nhà lạnh lẽo,
đầy tro bụi của phòng 1301. Chiếc gương soi toàn thân trước mặt tôi đã vỡ nát hoàn toàn, chỉ còn trơ lại cái khung gỗ cháy xém. Chiếc gương đồng nhỏ bà Mận đưa cho tôi, không biết tôi đã làm rơi ra lúc nào, nằm cách đó không xa, cũng đã vỡ vụn thành hàng trăm mảnh nhỏ, không còn mùi khói, mùi máu tanh. Không còn tiếng la hét, tiếng thì thầm ai oán. Không còn cái lạnh lẽo thấu xương. Chỉ còn lại sự im lặng tuyệt đối, nặng nề của một nơi đã chết, một bi kịch đã thực sự khép lại. Tôi loạng choạng đứng dậy, cơ thể đau nhức ê ẩm nhưng tâm trí lại nhẹ nhõm một cách kỳ lạ. Gánh nặng tội lỗi dường như đã được gỡ bỏ phần nào. Hương đã đi rồi, thực sự siêu thoát rồi. Tôi bước ra khỏi phòng 1301, đi về phía thang máy. Lần này, nó hoạt động hoàn toàn bình thường. Bảng điều khiển sáng đèn đầy đủ các tầng, trừ tầng 13. Thang máy đưa tôi thẳng về tầng 14 trong sự im lặng quen thuộc. Bước ra khỏi thang máy, tôi nhìn lại bảng điều khiển một lần nữa. Khoảng trống giữa số 12 và 14 giờ đây chỉ là một khoảng trống bình thường, không còn ẩn chứa điều gì ma quái. Tầng 13 lại biến mất khỏi sơ đồ tòa nhà, như thể nó chưa từng tồn tại, mọi thứ dường như đã thực sự kết thúc. Những ngày sau đó, chung cư Minh Tâm trở lại vẻ tĩnh lặng đến nhàm chán. Không còn bất kỳ hiện tượng siêu nhiên nào xảy ra. Tôi ngủ ngon hơn, ăn uống tốt hơn, tâm trạng dần ổn định trở lại. Duy đến thăm, thấy tôi có vẻ ấy bình thường, nó mừng rỡ và rối rít xin lỗi tôi lần nữa. Tôi không trách cậu ấy nữa. Ai cũng có nỗi sợ của riêng mình, và không phải ai cũng đủ can đảm đối mặt với những điều vượt quá sự hiểu biết thông thường. Tình bạn của chúng tôi, dù có chút rạn nứt, vẫn còn đó. Tôi tiếp tục sống ở căn hộ 1405. Tôi không còn muốn trốn chạy nữa. Nơi này, dù ám ảnh, cũng là nơi tôi đã tìm lại được một phần sự thật, đối mặt với lỗi lầm và chứng kiến sự giải thoát của Hương. Tôi cố gắng ghép nối lại những mảnh vỡ của cuộc đời mình, bắt đầu lại từ đầu, nhưng đôi khi, vào những đêm khuya tĩnh lặng, đặc biệt là khi đứng một mình trước tấm gương mới trong phòng tắm, tôi vẫn có cảm giác đờn đợn sau gáy. Một thói quen khó bỏ. Ánh mắt tôi trong gương dường như vẫn còn ẩn chứa một nỗi buồn sâu thẳm nào đó, và rồi, vào một buổi tối muộn, khi đang đánh răng chuẩn bị đi ngủ, trong một khoảnh khắc bất chợt, khi ánh đèn phòng tắm phản chiếu lên bề mặt gương, tôi sững lại. Tim tôi hẫng một nhịp ở khóe mắt của hình ảnh phản chiếu của tôi trong gương. Rất nhỏ, gần như không thể nhận thấy nếu không nhìn thật kỹ, một vết nứt nhỏ xíu, mảnh như sợi tóc, vừa mới xuất hiện trên bề mặt tấm gương mới thay cách đây không lâu. Nó nằm ở đó, im lìm, như một lời cảnh báo thầm lặng. Tôi dụi mắt, nhìn lại. Vết nứt vẫn còn đó. Không phải ảo giác, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng tôi. Không thể nào. Chẳng lẽ mọi chuyện vẫn chưa kết thúc? Hay đây chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên? Một vết nứt do lỗi sản xuất, tôi cố gắng tự trấn an mình. Nhưng nỗi bất an lại bắt đầu nhen nhóm. Đêm đó, tôi lại khó ngủ. Tôi nằm trằn trọc, cố gắng gạt bỏ hình ảnh vết nứt ra khỏi đầu. Tôi tự nhủ rằng mình đã quá nhạy cảm, quá ám ảnh, nhưng rồi, vào đúng 2 giờ 13 phút sáng, khi tôi đang chìm vào giấc ngủ chập chờn, một âm thanh lại vang lên. Rất khẽ, nhưng đủ để đánh thức tôi dậy trong sự kinh hoàng. Âm thanh đó vang lên ngay bên tai tôi, trong căn phòng ngủ tưởng như đã bình yên, không phải giọng nói ai oán của Hương. Không phải tiếng thì thầm mời gọi từ chiếc gương đồng đã vỡ, mà là tiếng cười khúc khích. Trong trẻo nhưng lại lạnh lẽo, ma quái. Tiếng cười của một đứa trẻ.